Hi, xin chào mọi người, mình là Kai, chào mừng mọi người trở lại với channel của Kai. Ngày hôm nay mình sẽ đem đến một tập mới cho series Vì điều gì For What. Thì khách mời ngày hôm nay sẽ là Nachi, đến từ team Viral ST, một người chơi Weibo trong cộng đồng Weibo Việt Nam VNPS. Xin chào mọi người, mình là Nachi, đến từ Viral ST Team. Thì mình chơi PS cũng được tầm gần 2 năm rồi. Thì rất vui hôm nay được mời của anh Akai tham dự chương trình này. Rồi, mình bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. Thì Nachi, lý do em bắt đầu chơi Weibo là gì? Hồi đó là lớp 9 ấy, thì thằng bạn em ấy, nó có một game mod. Thì em cũng mượn, em quay thì cảm thấy cũng vui. Nên em bắt đầu về nhà tự chế mod các thứ, cảm thấy ở trong đó rất là vui. Và lúc quay bút thì cũng cảm thấy xả stress, kiểu thư giãn, nên em cũng cố gắng tập. Thì đó là cái lý do của em. Và bắt đầu chơi và chơi đến bây giờ là được 2 năm hay? Cũng gần 2 năm rồi. Gần 2 năm thôi hả? Vậy thì cũng khá là sớm ha. Cũng khoảng 2 năm mà đến được cái gọi là sao? Cái trình độ hoặc là cái góc nhìn về thẩm mỹ như bây giờ là một thời gian nó khá là ngắn. Tại thường thì người ta mất rất là nhiều thời gian để mà định hướng lại tất cả mọi thứ. Nếu nói như vậy thì khi em bắt đầu em có một cái định hướng cụ thể nào không? Khi bắt đầu thì em cũng không có một cái định hướng gì, vì em cứ thấy trick nào hay mà mình cảm thấy tập được thì em tập thôi. Thì em tập rất nhiều cái, từ Viper Infinity, chỉ cả Power Trick các thứ, cho đến lúc đi chơi được tầm 1 năm rồi thì em được vào Viral Team. Thì mọi người trong đó góp ý thì em cũng suy nghĩ về cái dự định của mình, thì em cảm thấy mình với cái phong cách thẩm mỹ này, cho nên em tập theo cái này. Em thấy mình hợp hả? Vâng. Cá nhân anh cũng thấy rất là thích cái cách em làm góc rồi quay rất là phù hợp với nhau, không có bị gọi là để góc một kiểu mà quay một kiểu thì nó hơi bị chọi với nhau. Vậy đến bây giờ thì cái gọi là trong Weibo em cảm thấy cái gì là vui nhất đối với em? Thấy vui nhất với em là được gặp với mọi người, được giao lưu với mọi người. Vui nhất thì em vẫn muốn là được gặp mọi người, và em rất mong là có một buổi mà gặp mặt giao lưu với mọi người. Một ngày nào đó ha. Vậy ở gần em có ai đang chơi Weibo hay là có chung sở thích với em? Gần em thì có hai bạn cùng trường luôn. Trong đó thì có một bạn cùng lớp với em, một bạn cùng trường là bạn Kalai, bạn Ngô Huy. Cùng trường luôn. Cũng ở gần cùng xã với em luôn. Bởi vì nhà bạn ấy cũng ở khá gần nhà em, nên là bọn em hay tới nhà nhau chơi. Tới nhà nhau chơi đúng không? Đúng rồi. Rồi giao lưu luôn, sẵn tiện thì mình giao lưu luôn. Thì đó cũng là cái câu hỏi của anh. Tại vì anh có một cái suy nghĩ là Weibo nó giống như là một bộ môn nghệ thuật xã hội. Nói tóm gọn lại thì nó là một cái gì đó để mà mình có thể kết nối với những người có cùng sở thích, và đồng thời là giao lưu và chia sẻ những cái kinh nghiệm. Anh thấy nó rất là quan trọng nếu như mình có những người bạn, những người xung quanh mình có thể cùng mà đóng góp ý kiến cho mình, cùng chơi bộ môn này, theo đuổi bộ môn này, để mà cái quá trình hay là cái sự nghiệp Weibo của mình nó vui hơn, chứ nó không bị cô đơn quá. Ok, vậy Nachi thì đối với em cái động lực để mà tiếp tục Weibo, tiếp tục học thêm những cái mới là cái gì? Động lực của em thì vẫn là được giao lưu gặp mặt với mọi người thôi. Em cũng đơn giản và em cũng muốn trao dồi những cái kinh nghiệm cho mình, có thêm những cái link cây trick, thêm thẩm mỹ, cố gắng để hoàn thiện bản thân hơn. Ok, thì cái đó là mình học qua việc giao lưu với người khác, không chỉ là trong cộng đồng Việt Nam cũng mà mình còn phải nói chuyện với bạn bè quốc tế ở nước ngoài, xem coi là người ta theo đuổi cái này như thế nào, và mỗi người sẽ có những cái suy nghĩ riêng về cái cách quay của mình cũng như là người khác. Đối với em, cái điểm nào là điểm mạnh nhất trong Weibo mà em có được? Em nghĩ là
em có một bàn tay thẩm mỹ này, một góc quay cũng Em là thuần mà theo thẩm mỹ luôn. ở những lúc tạo combo ấy thì Ừ. em cũng cố gắng nọc ra những trick xấu, Ừ. bởi vì nhiều trick tuy nó khó nhưng mà trông nó lại không được thẩm mỹ. Ừ, đúng vậy. Vậy ngoài ra cái cách tiếp cận của em với những cái linkage thẩm mỹ hay là cái lựa chọn trick thì em lựa chọn trên tiêu chí như thế nào và đâu là cái nguồn cảm hứng của em? Ờ, thì em thường xem những video của những người quay có kinh nghiệm, Ừ. và em thường chọn những trick mà thứ nhất là nó phải đẹp, thứ hai là nó phù hợp với cái quay của em. Thứ nhất là đẹp, thứ hai là phù hợp với cách quay. Theo em nghĩ thì cách nhìn của các bạn trong cộng đồng hay là thế giới nói chung, đối với em thì mọi người sẽ thấy điều gì đầu tiên ở em? Cái ấn tượng đầu tiên á. Ok, Ừ. ấn tượng đầu tiên khi nhìn cái video của em thì Ừ. em nghĩ là cái góc quay thôi. Cái góc Thứ quay hai là ừ. tay của em. Hay là tay của em? Ok, Vì bình thường khi xem thì mọi người cũng hay nhắc tới, là bảo là tay em đẹp đúng không? nhưng mà em cũng thấy bình thường, bởi vì chỉ cần setup tốt với cả một cái gọi là kiểm soát tốt thì trông nó cũng đẹp mà. Với cái góc của em hiện tại thì rõ ràng là cái highlight là cái bàn tay của em, có nghĩa là cái độ tương phản đúng không, là màu đen, rồi cái tay là nó trắng hơn và cái mót nữa, thì nhìn vô thì không có thể nào mà không để ý, chủ yếu là tay và cái mót rất là đúng trọng tâm, không có lệch lạc đi đâu được hết. Vậy chơi được gần 2 năm thì em có được mấy bạn đặt cho biệt danh hay là nickname kiểu gì không? Thì lúc trước thì spin Trung Quốc ấy, thì mọi người bảo tay em giống tay của mấy ông Trung Quốc. Kiểu nốt này kia đó hả? Spinner Trung Quốc. Ờ, Rồi em phản ứng với lại cái bình luận đó như thế nào? Em cũng thấy buồn cười thôi, cũng vui vẻ Ờ, bởi vì đó cũng là một điều tốt mà. Nếu nói vậy thì em muốn mọi người biết đến em là một người theo cái trường phái thẩm mỹ đúng không? Từ góc quay đến linkage và cách đi combo, là cái nào mình cũng phải lọc những cái xấu đi, làm tất cả mọi thứ nó phải đẹp. Vậy thì gần đây em có một cái suy nghĩ sâu xa nào đó cho cái chặng đường quay bút của mình không? Ờ, Nên là em sẽ tiếp tục cố gắng để luyện tập. Ừ. Em cũng không quan trọng những cái giải đấu, và mục đích của em là chơi để giải trí, chơi để giao lưu, kết bạn với thêm nhiều bạn bè. Vẫn sẽ quay đến khi nào mà cảm thấy không còn quay được nữa rồi thôi. Nên là mình cứ tiếp tục thôi, chứ mình cũng không có đặt ra một cái mục tiêu cố định nào hết, không phải là đến chừng này thì mình nghỉ, mà là mình cứ chơi đến khi nào nó còn vui thì mình còn chơi, đúng không? Ừ. Ok, đến câu hỏi cuối cùng. Thì nếu em chỉ có một ngày còn lại để mà quay bút thì em sẽ nói với những bạn khác điều gì? Một ngày cuối cùng Ừ. cái này khó. à, Nếu như còn một ngày cuối cùng để nói thì tất nhiên là em sẽ bảo các bạn khác vẫn tiếp tục chơi rồi, và hãy cố gắng tập luyện, không cần phải giống như một cái mục tiêu gì đó quá cao, và hãy cố gắng áp dụng những cái kiến thức tư duy của mình vào quay bút. Ồ, ok. Anh tính kết thúc rồi nhưng mà em nói là áp dụng kiến thức tư duy thì mình sẽ đẩy cái này ra một xíu, có nghĩa là ý em kiến thức tư duy ở đây là gì? Kiến thức tư duy của em là về Ừ. cách setup để cách tạo combo và các thứ, ví dụ như là những cái style của mình thì mình sẽ tìm một cái góc phù hợp. Ừ. Thứ hai là khi có cái góc phù hợp đó ấy, thì mình sẽ phải xem những cái trick nào mà khi làm trông nó đẹp, và những trick nào khi làm nó xấu thì có thể loại đi. Vậy trong trường hợp mà lỡ nó xấu nhưng mà mình không có lựa chọn nào khác, mình bắt buộc phải dùng cái trick đó thì em sẽ giải quyết như thế nào? Để là em sẽ tìm một cái góc khác
cho nó phù hợp hơn. Ừ. Và cái góc mà em nghĩ là nó phù hợp nhất là nó sẽ chiếu thẳng đằng trước mặt, sẽ kéo hơn một tí nữa. Thì câu chuyện setup thì mỗi người có một cái gọi là sao, cái góc quay quen thuộc của mình. Ở đó mình sẽ tìm thấy được 80% đến 90% những cái thứ mà mình muốn cho mọi người thấy. Tuy nhiên thì nó sẽ vẫn có để lại một chút những cái trick nó không có được thẩm mỹ cho lắm. Nhiều khi mình muốn làm nhưng mà cái góc nó không cho phép, thì mình phải ép buộc nó vô cái tình huống như vậy thì cũng hơi khó. Nên về khoản setup thì anh hy vọng em có thể nói đôi lời cho các bạn về bản setup làm sao để mà các bạn có động lực tập trung vào cái nghĩa là để ý vào chuyện setup nhiều hơn. Em có lời khuyên nào không? Thì theo cách setup của em, đầu tiên là về góc quay thì em cũng đã nói rồi, là phù hợp với phong cách của mình. Thứ hai là về một cái background thì em nghĩ là vẫn nên tối giản hết mức có thể, và chọn những cái màu đẹp, ví dụ như màu đen, trắng hoặc xám, có thể là bàn gỗ. Thứ hai là cái background ở đằng sau thì nên để cho nó gọn gàng. Em chọn một cái nền đen ở đằng sau. Tiếp theo nữa là về trang phục thì em có một cái khuyết điểm là em bị cong một cái cổ tay này. Bây giờ nếu em sắn áo lên thì quay nó sẽ xấu. Nó xấu là như thế nào? Thế là nó hiện cái này. Em không biết gọi là cái gì. Ok. Thì nên em thấy nó xấu nên em chè nó luôn cho nó khỏe. Cho nên em hay mặc một cái áo dài khi quay. Tiếp theo là về ánh sáng. Thì em sẽ để ánh sáng đèn cửa phòng luôn, chứ em không dùng một cái đèn hắt vào, bởi vì em dùng đèn hắt thì nó sẽ tạo hiệu ứng như này, trông nó sẽ xấu. Đúng rồi, nó bị sáng quá nên trông nó sẽ bị chói. nên em dùng một cái ánh sáng rất là dung hòa. Đèn của em là đèn trong phòng đúng không? Thì giờ anh đánh giá rất là cao cái góc và cái lựa chọn phong cách của Nachi, tại vì hai cái đó nó đi với nhau rất là hòa hợp và không có một cái lỗ hổng nào hết. Như mình có thể nói, mình đã nói là góc nhiều khi sẽ có những trick mình sẽ không làm nó đẹp hoàn mỹ như là mình muốn, nên mình phải bắt buộc phải lựa chọn một cái góc phù hợp để cho một cái phong cách phù hợp như là Nachi đang làm ở đây. Và như các bạn thấy là bàn phím, ngay cả cái background ở đằng sau cũng không thấy gì hết, cho nên nó là gọi là một cái sự sạch sẽ tuyệt đối. Nó không có gì dư thừa ở trong cái góc này hết, và người xem chỉ có một lựa chọn duy nhất, đó chính là tập trung vào cái thứ mà Nachi đang quay, không bị phân tâm. Ok, thì phải mất bao lâu để em có thể tiếp cận với cái tư duy mà mình làm mọi thứ nó thẩm mỹ như vậy? Cũng phải mất tới khi mà em quay được tầm hơn 1 năm rồi. Thì em bắt đầu chùi đến cái setup về góc quay. Đầu tiên cái bàn này của em là này nó rất xấu, em cũng đã cố gắng mua đề can về dán vào cho nó đẹp. Ok, đó cũng là một cái giải pháp mà anh có giới thiệu đến các bạn. Dán nó lên, che nó những cái xấu nó đi là một cách rất là hiệu quả để mà giải quyết cái vấn đề này. Thì buổi hôm nay chỉ có như vậy thôi, và đây là tập mới nhất của Vì Điều Gì. Khách mời ngày hôm nay là Nachi. Em có câu hỏi gì cho anh không? Chưa có nghĩ ra. Thì thường cái này anh hỏi sau chương trình để mà giao lưu thôi, chứ cũng không phải là quan trọng lắm nha. Nói chung thì cái chuyện mình set up, mình quay là phụ thuộc vào mình, và nó không có phải là vì ai hết. Anh cảm thấy rất là mừng rồi. Tại vì sao? Là tại vì có những bạn như em để ý được là góc quay nó rất quan trọng, và thậm chí là em là dọn sạch hơn những người khác, tức là những cái góc quay thông thường khác mà đã được cho là sạch rồi á, thì em còn cố gắng em sạch hơn cái tiêu chuẩn đó nữa. Kết quả là em đạt được một cái góc quay và cái phong cách nhìn rất là thẩm mỹ, sạch sẽ. Câu hỏi cuối cùng đi, giờ mới là câu hỏi cuối cùng đi. Em thích nhất quay cây mod nào? Cái mod mà em thích nhất là cây Dr. Ivan em vừa làm rơi. Để em làm tên, nó là cây này.
Em thích quay cây này bởi vì nó tối giản Ừ, và trông nó cũng có tương phản với cả cái này. nhìn nó rất là đẹp. Ok. Rồi, yeah, thì chương trình đến đây là kết thúc và thời lượng chương trình cũng có hạn nên mình cũng không có hỏi thêm nhiều nữa. Có gì mình sẽ nói chuyện sau. Yeah, cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã quan tâm theo dõi video này của Kai và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã theo dõi cuộc phỏng vấn của mình và anh Akai. Hy vọng mọi người sẽ vẫn ủng hộ những video tiếp theo của anh Akai. Chào mọi người. Mọi người hãy đi ủng hộ Nachi nhé. Ok, cảm ơn mọi người rất nhiều.